My face, my brand name. Rồi 240k. Đó, xe đẹp. Okay, thank you. Góc tư rồi bỏ riêng. Ok. Rồi, dạ. Ok, em nhớ rồi. Rồi. Em đợi chút nha. Lấy cái hộp riêng ấy để cái phần đùi. Ra đi. Cảm ơn nhá. Đó, cười đã. Đây đâu. Rồi, cảm ơn bác nhá. Không, có bên này không hết đâu. Có ba mẹ con nữa thôi. Đây, được rồi. Đấy. Tí nữa. Rồi. Cảm ơn nha. Biết anh bị thường xuyên.
Ok. Cảm ơn anh. Rồi, ok, ok. Bye nhé. Chào cô thì cái gì? Vẫn vậy anh. Em kêu nữa thêm một. Cho em lên sóng tí nhá. Bao giờ bằng mít là vượng mắt. Dạ thưa anh Chiến ơi, đi đâu vội dưới. Heo đây có tôi. Cứ bình tĩnh. Thank you, Silver, my friend. Offer for you soup for kids. Okay, thank you. Kéo thì gọi lòng là trong bát ở trong đó nhá. Như tôi đi mà. Thank you. Cảm ơn đẹp trai nhá. Chiến Thảo đi lên đấy, đô thị ở rồi. Ăn phao câu không anh nhỉ? Thổi vô nhá. Ê, chơi. Hai cái ghế nhỏ đó đi anh Nhi ơi. Dưới. Cảm ơn nha. Đủ xài à? Okay. Depend together. Okay, you can see. Well done. Like a Beijing doctor. And good. Okay. This is number one đó.
có kìa. Cái chuyện nó đây giờ là chúng ta có dùng một sai là ta thì